Podcast điều nên làm để bố mẹ sống lâu với mình hơn nhé. Thanh Podcast xin chào tất cả mọi người nha. Thanh Podcast hôm nay muốn kể về những câu chuyện mà theo mình là rất bổ ích, rất là có ích cho tất cả mọi người. Câu chuyện này nó được diễn ra từ chính hoàn cảnh trong gia đình của mình luôn. Thì cách đây là 14 năm, trong một lần mình đi công tác ở Dầu Tiếng thì mình có nhận được một cuộc gọi là ba mình nhập viện bởi vì bị tai biến mạch máu não và có thể là không qua được. Thì lúc đó là mình tức tốc mình về. Đầu tiên mình muốn chia sẻ là ba mình là một người sống rất là lành mạnh, không có rượu chè, không cờ bạc, ngủ sớm dậy sớm, làm việc uống nước sôi, nước chín á, đun sôi để nguội. Thì có một điều là ba mình là người Trung cho nên hay ăn mắm mà gọi là mắm cái của người Trung á. Lúc nào ăn cơm cũng có chén nước mắm đó, chén mắm đó hết. Cho nên là người ta nói là có thể là ăn mặn cho nên mới dễ bị tai biến. Đó, thì đó cũng là một cái kinh nghiệm để mà chia sẻ cho mọi người, để mọi người cân đối cái người lớn tuổi bố mẹ mình trong gia đình nha. Thì lúc mình chạy về thì ba mình đã nằm trong cái phòng đặc biệt nhất là dây nhợ lum la. Thì ba mình liệt nửa người một bên á, ví dụ như chuyện nước biển bên tay này qua tay này là ngày mai chuyện qua chuyện lại vậy đó. Thì mỗi lần mình ngủ mình phải dình tay ba mình, mà ba mình cứ thường là ba mình ví dụ như mỗi người mà liệt nửa người thì mỏi lắm, cứ quơ tay quơ thì cái cây kim của truyền nước biển á nó sẽ chạy ngược máu lên trên cái bình, rất nguy hiểm nha. Cho nên là mình cứ ngủ mà giống như thức vậy đó. Mà các bạn biết không, ròng rã suốt 45 ngày mình tụt huyết áp luôn. Thế là nhà mình thì neo đơn lắm, có mình và chị với là mẹ với ba thôi, còn một chị lớn nó chỉ bị hở van tim mất rồi. Do đó là ba mình thì là đàn ông thì mình phải chăm chứ đâu còn ai chăm được nữa đâu, đúng không? Đó, xong rồi thì mình chăm mà mấy bạn biết không, có nhiều hôm á ba mình đi vệ sinh một đêm tới sáng là 5 lần, coi như là thức trắng là bình thường, chuyện bình thường phờ phạc luôn. Và có một lần mình tụt huyết áp và mình xỉu ngang luôn. Thì chị mình với lại mẹ mình bắt đầu tức tốc mang đồ ăn lên bồi dưỡng cho mình, bởi vì sợ là lỡ như là mình mà có chuyện gì thì không ai lo được hết. Đó, và đến ngày mà ba mình khỏe dần thì xuất viện về nhà thì bắt đầu là cả nhà thống nhất là sẽ thuê một người giúp việc. Rồi mấy chị em đi làm, mẹ cũng ở nhà chung với lại chị giúp việc. Thì lúc đó mẹ còn khỏe, chừng 1-2 năm sau thì mẹ mới yếu dần. Thì lúc đó là mấy chị em mới đi làm thì ai phụ gì đó, phụ trong nhà thuốc men điện đờm gì đó, thì hai chị em cứu nhau đi làm. Thì cái giờ của nhà mình á, là ví dụ như buổi sáng á, là mình ngủ nhà, bởi vì mình đi làm từ lúc 5:30 chiều cho đến khoảng 1-2 giờ đêm á mình về. Còn chị mình á, là ở cả nhà cả ngày ở bên nhà chồng. Buổi chiều 6 giờ thì mới rảnh, 6-7 giờ là bắt đầu dẫn hai đứa cháu với lại ông anh rể về bên này, về bên ngoại. Đó, thì buổi sáng 6 giờ là chị giúp việc, chị sẽ dậy, chị vệ sinh, bưng thau nước, lá khăn, vệ sinh cho ba mình, súc miệng này kia. Các bạn biết không, người mà tai biến nằm chỗ súc miệng, sao súc miệng mấy bạn đâu có ngồi lên này mà phun ra được đâu, mới là đổ nước vô ba tự phun ra bên hông như này là phải lấy khăn đồ hứng. Nói chung là như vậy đó mấy bạn. Thì khi nào mà mọi người, nếu là những người nào có ba mẹ may mắn không có bị những cái bệnh như vậy, bệnh nền như vậy, thì thật sự đó là một điều hạnh phúc lắm luôn. Còn bên mình, nhà mình thì lại xảy ra như vậy. Còn mẹ mình thì được, nhưng mà mẹ mình cũng yếu dần, mỗi lần đi đâu thì phải dắt, chứ không thôi là mẹ mình té lăn ra luôn đó. Té lăn là té từ cái dạng mà yếu, không đứng vững á. Đó, thì bắt đầu là khi mà lau mặt cho hai người xong, đem thau nước xuống, thì bắt đầu là hâm đồ ăn lại để mà đem lên cho ăn. Thì tất cả các phần ăn của ba mẹ mình là chị mình nấu từ hôm qua. Bởi vì người giúp việc mà, mỗi người ở mỗi miền thì nấu nhiều khi đồ ăn không hợp khẩu vị, rồi ba mẹ bệnh rồi không ăn được, rồi lấy gì sức khỏe đâu mà vượt qua bệnh được. Đó, thì cho nên là chị mình mới là cái người mà làm đồ ăn mới hợp, mới hiểu ý của ba mẹ mình nhất. Rồi xong, đến lúc đem đồ ăn lên thì nhà có 2 cái giường, ba nằm bên, mẹ nằm bên, ở giữa là cái đường đi. Thì cái chị giúp việc chị sẽ ngồi ở giữa và chị mở tivi lên, một bên tô cứ đút bên này muỗng, quay bên kia đút bên kia muỗng,
rồi mở tivi rồi nhiều khi ba người nói chuyện nhau xối xả gì đó, rồi nhiều khi ba mình cũng chọc chọc cười vậy đó, không biết nữa. Vậy đó. Xong thì xong rồi thì chị lau miệng rồi cái kia, xong rồi mới đem những cái phần thuốc mà bác sĩ dặn mỗi ngày á, đem ra cho hai người uống xong thì cả hai người mà còn mẹ thì còn có tivi một chút, ba thì vẫn nằm liệt mà coi. Thì chị đi dọn dẹp nhà cửa rồi rửa bát rửa chén rồi lau nhà, tại vì nhà mình đa số người lớn không mà, cho nên là cũng không có ai bày biện hết. Đó thì khoảng chừng 10 giờ 10 rưỡi là mình bước xuống, thì lúc đó là ba mẹ đã bước vào giấc thứ hai rồi, giấc ngủ thứ hai rồi. Thì mình làm việc lặt vặt hay gì đó rồi xong rồi khoảng chừng 11 rưỡi là bắt đầu là ăn giờ trưa. Thì chị giúp việc chị sẽ đem lên, và được cái giờ ăn của giờ trưa nó y chang như giờ buổi sáng vậy đó, nhưng mà nó khác một cái là có mình ngồi đó mình giỡn, mình nói chuyện ba mình chọc lét, mình nói chuyện cười, rồi hỏi ba khỏe không, rồi ba có ngủ được không, ba có cần gì nữa không. Nhiều khi buồn miệng á, thèm ăn kẹo hoặc là gì ta, hoặc là thiếu thuốc gì đó trong người ba còn nhức mỏi quá hay gì đó thì mình sẽ bổ sung thêm. Có nghĩa là nhiều khi ba mẹ cũng không nhớ đâu, có là mình nói chuyện mình phải biết ý và mình gợi ý lên thì ba mẹ sẽ sực nhớ lại, ba mẹ sẽ mua cho ba cái đó, mua cho mẹ đó, ví dụ vậy. Hay là mình hỏi là mua đó thêm nha, thì gật đầu là biết rồi đó. Thì và mình cũng nói luôn là những cái lần nói chuyện như vậy thì những ai mà đang có bố mẹ già ở nhà, dù cho bố mẹ không bệnh hay bệnh, thì mấy bạn cũng nên sau khi những cái giờ làm tan ca về, tắm rửa xong quăng hết qua một bên giùm đi, ngồi bỏ 1 tiếng đồng hồ 2 tiếng đồng hồ ra ngồi nói chuyện ba mẹ, tỉ tê trên trời dưới đất, chuyện này chuyện nọ kệ, cứ nói đi. Bởi vì á, mấy bạn cứ hiểu như này, nếu bản thân mình già đi thì mình cũng yếu dần và mình sẽ nằm nghỉ nhiều hơn ngồi đi, đúng không? Vậy thì mình nằm như vậy mà con cháu thì lại xa, cái lứa nó xa mình quá, nó không có đến gần với mình để nói chuyện nhiều mỗi ngày, thì dần dần cứ bị cô đơn. Rồi bị cô đơn cộng thêm là ví dụ như ba mẹ mình là già nè, bệnh nữa nè, nằm chỗ nè, mấy bạn biết triệu chứng gì xảy ra không? Có nghĩa là một ngày nọ mẹ mình nói chuyện bình thường, ba mình thì nói chuyện ú ớ, mẹ mình một ngày nọ tự nhiên nói chuyện mình nghe không rõ, mình mới hỏi, bắt đầu mình mới để ý. Có nghĩa là cái thời gian mình ít nói chuyện ba mẹ mình quá, thì ba mẹ dần nằm á, cái lưỡi nó thụt vô mấy bạn, cái lưỡi á, từ từ nó bị thụt vô trong luôn, là sẽ thứ nhất là rất là khó ăn uống nè, rồi làm sao mà biểu cảm, làm sao mà nói cho mình nghe là ba mẹ đang bị cái gì để mà mình còn chạy kịp thời, đúng không? Chứ không thôi là làm sao bây giờ, nếu mà nó đổ ra nữa, nặng hơn nữa thì còn mệt nữa. Cho nên là tất cả mọi người làm ơn, trong cái bài podcast này mình đặt cái tiêu đề là làm điều này để ba mẹ được sống lâu với mình. Có nghĩa là khi mình nói chuyện như vậy, thứ nhất mình tháo ra được những cái điều trong lòng ba mẹ muốn nói, hoặc là ba mẹ nhớ về kỷ niệm, ba mẹ cũng vui cũng ấm áp, rồi nói chuyện với con cháu ba mẹ cũng thích, đúng không? Chứ thôi tuổi thân cô đơn lắm. Rồi cộng thêm nữa là gì, là cái lưỡi sẽ hoạt động liên tục, giống như nó tập thể dục á, thì lưỡi sẽ khỏe, ăn uống sẽ ngon và sống lâu được với mình, đúng không? Chắc chắn rồi. Mình phân tích đi mình biết liền. Một cái điều rất đơn giản thôi, cứ cố gắng, ai cũng được làm ơn chịu khó ngồi nói chuyện. Các bạn biết không, nhiều khi tối á, thì khoảng 6 giờ chị mình mang đồ ăn về bắt đầu nấu nướng, thì anh rể mình sẽ mang ba mình vào tắm rửa. Có khi mình tắm, có khi anh mình tắm, thì ba mình cười sặc sụa, nhưng mà tắm nguy hiểm nha, ý là phải giữ, chứ không thôi là lớp xà bông lớp nước trượt cái là ba ngã, là ba đập đầu vô chỗ nào là chết luôn. Tại vì ba tai biến mà, ba bị liệt, ba đâu có làm chủ được đâu, phải dịnh. Xong mà bồng ba lên rồi thay đồ sạch sẽ, rồi lau người khô, rồi ngồi dựa vào tường chút để cho huyết áp ổn định đã. Huyết áp ổn định rồi mới dám nằm xuống. Thì trong lúc mà ngồi đó là phê luôn, là vô giấc luôn. Và vô giấc rồi thì khoảng chừng 50 phút thôi tụi mình kêu dậy liền. Tại vì ông mà ngủ chiều như vậy là tối ông không ngủ thức trắng luôn, và ông kêu sùm trong nhà hết. Đó, thì đó cũng là một cái kinh nghiệm. Cho nên là tụi mình không cho. Và đến 7 giờ thì bắt đầu là hai đứa cháu ngoại với lại chị mình với lại anh rể xúm xích đó, ăn cơm, giỡn hết, coi tivi, nói chuyện trên trời dưới đất, nói người này nói người kia, rồi khỏe không. Và nhiều khi đôi khi có buổi tối có bà con tới thăm nữa. Đó thì nó diễn ra như vậy hoài. Thì mấy bạn nghĩ một ngày mấy bạn nằm thử trên giường suốt 24 tiếng, bạn quải lắm luôn.
Còn đằng này ba mình nằm 10 năm, không có người tới trò chuyện chắc chết mất chết từ 2 năm đầu. Ba mình nằm 10 năm. Và mấy bạn biết không, khi mà tối khuya mình về á, là ba mình hay kêu. Nhiều khi mình sơ ý mình lơ đi, mình bỏ lên phòng luôn thì không gì, nhưng mà mình có một lúc mình đến mình giỡn ba mình thì ba mình kêu thì mình lật ba mình qua, mình vỗ cái đằng sau cái phổi á, để cho ba mình đừng có bị đờm. Thì mình vỗ bắt, sau đó trong bệnh viện bác sĩ chỉ, thì khi mình vỗ vậy thì mình thấy một cái vết con gì nó cắn á. Thì mấy bạn biết không, đó, nếu như mà mình cứ không có kết nối với ba mẹ để mà nói chuyện qua lại hay là gì đó, thứ nhất lưỡi bị yếu, thứ hai có chuyện gì cũng không bày tỏ được với con cháu, rồi đến lúc mà mấy bạn nghĩ đi, đã nằm một chỗ bị tai biến mà lưng lở loét nữa thì mấy bạn nghĩ con nó rất là thê thảm. Ví dụ nha, mấy bạn bị thì mấy bạn nghĩ sao, đúng không? Đừng nói gì hết, đừng có làm lơ, đừng có làm biến bất cứ một lúc nào hết. Mấy bạn tin không, cái ngày mà ba mình mất á, da trắng bóc, mặt hồng hào, thẳng tưng, mướt rượt từ trên dưới, mập luôn. Nhưng mà chỉ có điều là cuống họng dần dần nó nhỏ lại, ăn dần dần giống như là già yếu, là lúc đó là mất cũng 80, 81 rồi. Thì nằm 10 năm rồi các bạn. Đó, yếu là mất. Nhưng mình rất là vui một điều là cái sự mà gọi là kỹ càng, chăm sóc chu đáo của tất cả các thành viên trong gia đình mình á, thì ba mẹ mình rất là sạch, ý là cơ thể rất là sạch và trắng hồng luôn. Thì đó là những cái điều mà không phải mình làm một ngày hai ngày được, hay là mình làm một hai ngày xong rồi mình lơ hoài, không được đâu nha. Mình phải duy trì và mình tập thành thói quen. Và nếu mình không nói chuyện á, thì nhiều khi ba mình nằm một chỗ rồi có con gì cắn, con rệp cắn, con gì cắn sao, rồi nói ra vậy, đúng không? Thì không biết nói cái kiểu ơi, thì mấy người tai biến mà người ta sẽ nói như vậy. Cho nên là mọi người làm ơn để ý khi mà ba mẹ, dù ba mẹ không kêu thì mình cũng lại, mình coi, mình ngó bàn chân. Nhiều khi người ta bệnh, người ta không biết, mà chỉ biết là nhức quá chỗ đó mà không biết chỉ sao hết, khổ lắm mấy bạn. Thì đó, rồi muốn nói cũng nói không được, nhiều khi mình không nói chuyện nhiều rồi lưỡi im luôn, nhiều khi câm luôn đó. Đó, và cái điều đặc biệt nữa là nhớ nói những người giúp việc là cho ăn, mình phải để ý nha. Tại vì mình đã chạy xuống vuốt mẹ mình 2 lần, và lần thứ 2 mẹ mình mất. Đó là cho ăn, đưa muỗng to quá, chị giúp việc đưa muỗng to quá, mắc nghẹn lần thứ nhất mình vuốt được, lần thứ 2 mẹ mình mất luôn. Đây là những điều mà thực sự mình nghĩ rất quý giá, rất quý giá. Bởi vì trong cái chuyện mà cho ăn vừa rồi mình nói á, thật ra là này, con người mà mấy bạn, mình thuê người ta vào làm giúp việc thì lúc tâm trạng ta buồn, lúc tâm trạng ta vui, lúc ta mạnh tay, lúc ta yếu tay, ví dụ vậy đi. Con người mà, thì cái chị giúp việc nhà mình ở lâu lắm rồi, chị ok lắm, chị rất là ok. Mình không nghĩ gì hết, thực sự. Nhưng mà cái điều mà để mà mình phải suy nghĩ từ đầu đến cuối thì mình cảm thấy mình rất là hạnh phúc trong cái giai đoạn mà 10 năm vừa qua. Ba mẹ bệnh thì mình mới có dịp được gần gũi chăm sóc ba mẹ. Đôi khi là cắt tóc, chải tóc, bấm chân móng tay, đánh bóp, đút ba mẹ ăn, uống miếng nước, ngồi giỡn ba mẹ, ôm ba mẹ. Nói chung là những cái điều đó làm sao mà bình thường, xin lỗi nha, ba mình mà khỏe mạnh đi tới lưu được, không bao giờ nhờ tới con cháu dù bất cứ một việc gì. Con cháu nhìn phụ, không phụ thì thôi. Ba mình là một người hạn chế tối đa làm phiền người khác, tính ba mẹ mình là vậy. Thì cho nên là chỉ có giờ bệnh chỗ thì con cháu mới được lo thôi. Đó, thì cái giai đoạn đó thật sự là mình cảm thấy hạnh phúc bên ba mẹ mình nhất. Thì đó, hồi nãy giờ từ đầu đến cuối qua câu chuyện này thì mình mới nhấn mạnh với mọi người, nếu mà những ai trong gia đình đang có ba mẹ già lớn tuổi thì tỉ tê nói chuyện, dành ra anh em dành nhau nói chuyện, hoặc là nhiều khi lâu lâu tối chạy vô ngủ với ba, ngủ với mẹ hàng đêm để mà nghe nói gì, hay là theo dõi thử là cơ thể ba mẹ có gì không. Nhiều khi người già người ta không biết các bạn ơi. Mình lớn rồi, bây giờ mình có công nghệ mạng, sách vở, mình cập nhật biết hết thì mình sẽ kịp thời hơn, đúng không? Có những các căn bệnh mà mình biết ra là nó đã giai đoạn cuối rồi thì rất là mệt. Cho nên là qua câu chuyện này mình cũng xin chúc tất cả mọi người, những ai còn cha còn mẹ, là một điều rất hạnh phúc. Và hãy nhớ những điều mà mình chia sẻ và hãy làm điều đó đi, để mà có một cái gia đình sống vui, sống khỏe, luôn đầm ấm. Chúc mọi người luôn luôn hạnh phúc với gia đình của mình.